Có một sự thật mà rất nhiều phụ nữ không bao giờ nói ra, nhưng lại âm thầm nhớ suốt nhiều năm. Đó là sau khi gần gũi xong, điều khiến họ tổn thương nhất không phải là người đàn ông quá vô tâm trong lúc yêu, mà là sự lạnh nhạt ngay sau đó. Có những người đàn ông vừa xong liền quay lưng ngủ, cầm điện thoại, bước vào nhà tắm hay xem mọi thứ như đã kết thúc. Nhưng họ không biết rằng, chính vài phút sau những va chạm thân mật ấy mới là lúc trái tim người phụ nữ mềm yếu nhất. Phụ nữ khác đàn ông ở chỗ, đàn ông thường giải tỏa cảm xúc rồi thôi, còn phụ nữ lại bắt đầu cảm nhận tình yêu sâu nhất sau khi mọi thứ lắng xuống. Đó là lúc họ muốn được ôm thêm một chút, được vuốt tóc nhẹ nhàng, được kéo sát vào lòng thay vì bị bỏ mặc trong khoảng trống lạnh tanh của căn phòng. Một người phụ nữ có thể mạnh mẽ ngoài xã hội, có thể chịu áp lực cuộc sống, tiền bạc, con cái, nhưng khi nằm cạnh người mình yêu, thứ họ cần nhất đôi khi chỉ là cảm giác mình vẫn còn được yêu sau tất cả. Nhiều cuộc hôn nhân không chết vì hết tình cảm, mà chết vì người ta dần khiến nhau cảm thấy cô đơn ngay cả trong những khoảnh khắc gần gũi nhất. Người đàn ông nghĩ mình đã làm đủ, nhưng người phụ nữ lại lặng lẽ hụt hẫng vì sau tất cả, thứ cô ấy nhận được chỉ là một cái quay lưng vô cảm. Đau nhất không phải là thiếu đụng chạm, mà là có đụng chạm nhưng không có yêu thương. Và cũng chính vì thế, có những người phụ nữ nhớ một người đàn ông không phải vì anh ta quá giỏi, mà vì sau những phút riêng tư, anh ấy vẫn ôm cô ấy thật chặt, vẫn hỏi cô ấy có mệt không, vẫn nằm im nghe cô ấy thở trong lòng mình. Đôi khi, điều giữ chân một người phụ nữ cả đời lại không nằm ở cảm xúc mãnh liệt lúc bắt đầu, mà nằm ở sự dịu dàng người đàn ông dành cho cô ấy sau khi mọi thứ đã yên lặng. Một người phụ nữ có thể quên bạn đã nói gì trong lúc cảm xúc dâng cao, nhưng cô ấy sẽ nhớ rất rõ sau tất cả, bạn đã đối xử với cô ấy như thế nào. Bạn quay lưng ngủ ngay, cầm điện thoại lướt vô cảm, hay kéo cô ấy lại gần, ôm cô ấy vào lòng và hỏi một câu rất nhẹ, em có thấy hạnh phúc không? Chính khoảnh khắc ấy mới là điều làm nên khác biệt giữa một người đàn ông chỉ biết thỏa mãn bản thân và một người đàn ông thật sự biết yêu. Phụ nữ vốn là sinh vật sống nhiều bằng cảm xúc. Điều họ cần đôi khi không phải những thứ quá mạnh mẽ hay phô trương. Điều khiến họ rung động sâu nhất thường là cảm giác được nâng niu sau khi mọi thứ đã lắng xuống. Có những người phụ nữ từng nói rằng điều khiến họ thấy tủi thân nhất trong tình yêu không phải là những cuộc cãi vã lớn, mà là cảm giác cô đơn khi đang nằm cạnh người mình yêu. Khoảng cách đau lòng nhất không phải là ở xa nhau, mà là nằm sát bên nhau, nhưng trái tim không còn chạm được vào nhau nữa. Sau khi gần gũi, cơ thể phụ nữ thường trở nên nhạy cảm hơn, cảm xúc cũng mềm hơn. Đó là lúc họ muốn được ôm, được quan tâm, được cảm nhận rằng mình vẫn quan trọng trong mắt người đàn ông bên cạnh. Một cái vuốt tóc nhẹ, một nụ hôn lên trán, một cánh tay ôm ngang eo, một câu nói dịu dàng. Những điều nhỏ bé đó đôi khi lại khiến phụ nữ hạnh phúc hơn tất cả những gì diễn ra trước đó. Có nhiều người đàn ông không hiểu vì sao tình cảm dần nguội lạnh dù cả hai vẫn ở cạnh nhau mỗi ngày. Họ nghĩ rằng chỉ cần lo kinh tế, chỉ cần có trách nhiệm là đủ. Nhưng phụ nữ không chỉ cần sự hiện diện, họ cần cảm giác được yêu. Và tình yêu không nằm ở những lời nói lớn lao, mà nằm ở cách người đàn ông đối xử với họ trong những khoảnh khắc riêng tư nhất. Một người đàn ông trưởng thành không phải là người luôn cố chứng minh bản lĩnh của mình, mà là người biết khiến phụ nữ cảm thấy an toàn sau mọi cảm xúc. Có những cái ôm rất ngắn, nhưng khiến phụ nữ thấy bình yên cả đêm. Có những ánh mắt dịu dàng đủ khiến một người phụ nữ đang tổn thương cảm thấy mình được chữa lành. Phụ nữ thật ra rất dễ mềm lòng. Chỉ cần họ cảm nhận được sự chân thành, họ sẽ yêu bằng tất cả những gì mình có. Điều đầu tiên khiến phụ nữ hạnh phúc sau khi gần gũi chính là sự ở lại. Không vội vàng, không lạnh nhạt, không xem đó là điều đã xong. Một người đàn ông biết nằm lại cạnh cô ấy thêm vài phút, biết kéo chăn cho cô ấy, biết ôm cô ấy vào lòng thường khiến phụ nữ cảm động hơn rất nhiều so với những món quà đắt tiền. Vì khi ấy, phụ nữ cảm nhận được rằng bản thân không chỉ được cần đến trong khoảnh khắc cảm xúc, mà còn được yêu thương thật sự. Điều thứ hai là sự lắng nghe. Phụ nữ có thể không nói ra, nhưng họ luôn quan sát rất kỹ thái độ của đàn ông sau khi gần gũi. Nếu người đàn ông lập tức trở nên hờ hững, phụ nữ sẽ cảm thấy hụt hẫng. Nhưng nếu người đàn ông vẫn dịu dàng như trước, vẫn quan tâm đến cảm xúc của cô ấy, phụ nữ sẽ cảm thấy trái tim mình được lấp đầy. Đôi khi chỉ cần một câu hỏi nhỏ như em có mệt không cũng đủ khiến phụ nữ thấy mình được quan tâm thật lòng. Đàn ông thường nghĩ phụ nữ cần những điều phức tạp, nhưng thật ra điều phụ nữ cần nhất lại rất đơn giản, cảm giác được yêu bằng sự tinh tế. Phụ nữ luôn nhớ những chi tiết nhỏ, nhớ người đàn ông từng lặng lẽ lấy nước cho mình, nhớ người từng kéo chăn vì sợ mình lạnh, nhớ người từng ôm mình thật chặt khi cả hai im lặng không nói gì.
Những điều đó đi vào trái tim phụ nữ nhẹ nhàng nhưng ở lại rất lâu. Có một sự thật mà nhiều đàn ông không nhận ra, phụ nữ thường không gắn bó lâu dài vì cảm xúc nhất thời, mà vì cách người đàn ông khiến họ cảm thấy sau những phút riêng tư. Nếu sau mỗi lần gần gũi, người phụ nữ đều cảm thấy trống rỗng, dần dần cô ấy sẽ mệt. Nhưng nếu sau mỗi lần ở cạnh nhau, cô ấy cảm thấy được yêu hơn, được trân trọng hơn, cô ấy sẽ ngày càng gắn bó sâu hơn với người đàn ông đó. Trong tình yêu, điều giữ chân phụ nữ chưa bao giờ chỉ là sự hấp dẫn bên ngoài. Điều khiến họ ở lại lâu nhất chính là cảm giác bình yên. Một người phụ nữ có thể đi qua rất nhiều rung động, nhưng người khiến cô ấy muốn ở lại lâu dài thường là người làm cô ấy cảm thấy mình được nâng niu. Khi phụ nữ cảm thấy an toàn, họ sẽ dịu dàng hơn, sâu sắc hơn và yêu hết lòng hơn. Nhiều người đàn ông quá tập trung vào việc thể hiện bản thân mà quên mất cảm xúc của người phụ nữ bên cạnh. Nhưng điều phụ nữ cần đôi khi chỉ là một người đàn ông biết chậm lại, biết nhìn vào mắt cô ấy sau khi mọi thứ lắng xuống, biết giữ cô ấy ở lại trong vòng tay thay vì để cô ấy tự ôm lấy khoảng trống trong lòng mình. Có những người phụ nữ cả đời không nhớ nổi người đàn ông từng khiến họ rung động mạnh đến đâu, nhưng họ sẽ nhớ mãi người đàn ông từng khiến họ cảm thấy mình được yêu thật lòng. Bởi cảm xúc thể xác rồi cũng qua đi, nhưng cảm giác được trân trọng sẽ ở lại rất lâu trong tim phụ nữ. Khi yêu thật lòng, phụ nữ thường rất dễ tổn thương. Họ có thể mạnh mẽ ngoài xã hội, nhưng khi ở cạnh người mình yêu, họ lại rất mềm yếu. Họ muốn được quan tâm, muốn được yêu chiều, muốn được cảm nhận rằng mình quan trọng. Và sau những phút gần gũi, cảm xúc ấy lại càng rõ ràng hơn bao giờ hết. Có nhiều cuộc hôn nhân ban đầu rất nồng nhiệt, nhưng rồi dần lạnh nhạt. Không phải vì hết yêu, mà vì người ta quên mất cách chăm sóc cảm xúc của nhau. Người đàn ông nghĩ rằng chỉ cần làm tròn trách nhiệm là đủ. Nhưng phụ nữ không sống bằng trách nhiệm khô khan. Họ sống bằng cảm xúc. Nếu trái tim phụ nữ dần nguội lạnh, mọi thứ rồi cũng sẽ trở nên xa cách. Đôi khi, một người phụ nữ không cần nghe câu anh yêu em quá nhiều. Điều cô ấy cần là cảm nhận được điều đó qua hành động. Qua cách người đàn ông nhìn cô ấy. Qua cách anh ấy vẫn ôm cô ấy thật chặt khi mọi thứ đã yên lặng. Qua cách anh ấy không khiến cô ấy cảm thấy mình bị bỏ quên sau những phút gần gũi. Một người đàn ông tinh tế sẽ hiểu rằng điều phụ nữ nhớ lâu nhất không phải là sự mạnh mẽ, mà là sự dịu dàng đúng lúc. Có những người đàn ông rất giỏi kiếm tiền, rất giỏi ngoài xã hội, nhưng lại khiến người phụ nữ bên cạnh cô đơn trong chính mối quan hệ của mình. Và ngược lại, có những người đàn ông chẳng quá hoàn hảo, nhưng chỉ bằng vài hành động nhỏ cũng đủ khiến phụ nữ yêu họ rất lâu. Điều thứ ba khiến phụ nữ hạnh phúc chính là cảm giác được kết nối cảm xúc sau khi gần gũi. Đừng nghĩ rằng im lặng là vô nghĩa. Có những cái ôm trong im lặng lại khiến trái tim phụ nữ rung động hơn mọi lời nói. Khi người đàn ông kéo cô ấy lại gần, để cô ấy tựa đầu lên ngực mình, cảm giác ấy khiến phụ nữ thấy mình được che chở. Đó là thứ cảm xúc rất khó thay thế. Nhiều phụ nữ trưởng thành từng trải qua cảm giác đau lòng khi người đàn ông trở nên lạnh nhạt ngay sau khi thân mật. Điều đó khiến họ cảm thấy bản thân như một người ngoài cuộc trong chính tình yêu của mình. Cảm giác ấy âm thầm nhưng rất đau, và lâu dần, nó khiến phụ nữ mất đi sự hào hứng trong tình cảm. Ngược lại, một người đàn ông biết quan tâm sau những phút riêng tư lại khiến phụ nữ dễ rung động hơn rất nhiều. Vì phụ nữ luôn nhìn vào thái độ sau cùng để hiểu vị trí của mình trong lòng đàn ông. Một người đàn ông còn muốn ôm cô ấy, sau khi mọi cảm xúc qua đi mới là người thật sự có tình cảm sâu sắc. Tình yêu vốn không nằm ở những điều quá phức tạp, nó nằm ở cách hai người đối xử với nhau trong những khoảnh khắc đời thường nhất. Một ánh mắt dịu dàng, một cái siết tay nhẹ, một câu hỏi quan tâm, một nụ cười nhỏ. Những điều ấy mới là thứ nuôi dưỡng cảm xúc lâu dài. Có người từng nói rằng phụ nữ có thể tha thứ cho nhiều điều, nhưng rất khó quên cảm giác mình không được yêu. Và đúng là như vậy. Một người phụ nữ nếu thường xuyên cảm thấy cô đơn trong tình yêu, rồi sẽ có ngày trái tim cô ấy mệt mỏi. Không phải vì hết yêu, mà vì đã cố gắng quá lâu mà không được đáp lại bằng sự chân thành. Đàn ông đôi khi không hiểu rằng điều khiến phụ nữ hạnh phúc nhất không phải là những khoảnh khắc bùng cháy, mà là cảm giác được ở lại trong yêu thương sau tất cả. Sau những phút gần gũi, phụ nữ không cần sự hoàn hảo. Họ chỉ cần một người đàn ông đủ tinh tế để khiến họ cảm thấy mình được yêu bằng cả trái tim. Và cuối cùng, điều giữ một người phụ nữ ở lại chưa bao giờ chỉ là cảm xúc nhất thời. Điều khiến cô ấy gắn bó sâu nhất chính là sự dịu dàng lặp đi lặp lại mỗi ngày. Là cách người đàn ông vẫn quan tâm cô ấy ngay cả khi mọi thứ đã yên lặng. Là cách anh ấy khiến cô ấy hiểu rằng tình yêu không kết thúc sau những phút gần gũi, mà đôi khi chính từ những phút ấy, tình yêu mới bắt đầu sâu hơn.
Nếu bạn cũng tin rằng phụ nữ hạnh phúc nhất khi được yêu bằng sự chân thành và tinh tế, hãy để lại một bình luận bên dưới. Và nếu bạn đang có một người thật lòng yêu thương mình, đừng quên trân trọng họ trước khi mọi thứ trở nên quá muộn. Nếu bạn là phụ nữ, hãy thử thành thật một lần. Điều khiến bạn nhớ nhất sau những phút gần gũi là gì? Là cảm giác được yêu hay cảm giác bị bỏ quên? Còn nếu bạn là đàn ông, hãy nhớ rằng đôi khi chỉ một cái ôm ở lại sau tất cả cũng đủ khiến người phụ nữ yêu bạn sâu hơn rất nhiều. Hãy để lại bình luận bên dưới. Theo bạn, điều phụ nữ cần nhất sau khi thân mật là gì? Sự ôm ấp, lời quan tâm hay chỉ đơn giản là một người đàn ông không quay lưng quá nhanh? Và nếu bạn thấy video này chạm đến cảm xúc của mình, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và chia sẻ cho ai đó mà bạn yêu thương. Biết đâu, chỉ một sự tinh tế nhỏ hôm nay lại giữ được một tình yêu thật dài lâu.